Hi, welcome to Me Living. Today I am going to demonstrate a few items that you have requested that I use in my cooking. So the first item here on my right hand in this box, it is my soybean maker. The brand name is Sunpentown. This is an excellent soybean maker machine that it comes with clear instructions and it's easy and quick to use. My husband got this for me from Amazon a couple years ago, so I don't have to make soybeans in the traditional ways anymore. This is just a quick machine. So if any of you is looking for a soybean maker, just go to Amazon and then type Sunpentown soybean maker and then it's there for you to purchase. The second item right here that I wanted to share, this is a stewing chicken. This chicken has a very delicious and flavorful broth. It's excellent in making chicken noodle soup or chicken pho or copiat or just chicken lap. I have a couple videos on my channel using this chicken to make chicken lap or chicken salad and also a chicken pho. So please feel free to visit those videos for further instructions. And I always keep a few of this chicken in my freezer just in case I have unexpected guests visiting and I need to use, or whatever soup that I need to use, it comes very handy. The next item I wanted to share is my mushroom seasoning. So this is the kind of mushroom seasoning I use, and on the inside it is tan light brown color like this. But there are many brands of mushroom seasonings at the store. So you want to make sure when you go to shop or buy mushroom seasoning, you wanted to read the ingredients to make sure there is not any MSG added to it, because there are some mushroom seasoning that they do add MSG. So I always read the label. I don't usually get the same brand all the time. The last item I wanted to share is my chicken powder. This is the brand of chicken powder that I use in my cooking when it calls for. In the Twin Cities, Songhe, a supermarket carries this, and I think maybe a few others might, but I got mine from Songhe on University Avenue. And there are many other brands of chicken powder, but I found this brand to be the most delicious one that I like. And on the inside of the powder, this is what it looks like. It's very fine in powder and a tan color. So I hope this is helpful to those of you that ask me questions about my stewing chicken, the mushroom seasoning, chicken powder, and soybean maker. We will see you next time and happy cooking. Bye-bye. Nhớ rằng là chồng mi phong dưa nó nói vậy nó chán đun đi đầu rong ấy hỗ trợ rồi rong chỉ cú chỉ nó ta tỏ rong nữa ấy cũng một kiaคือmột tao đi ót xong một tờ một yếu khổng nó lọt cho chị họ thầu chạy nó su chị có chỉ dân là một cook chị là một nói khỏi dùng gì xứ đó nó nói chị của tụi chị nó nhá rồi giờ nó cái vỏ nó sum cái nhu chị nó nữ nó salad ô su hoa cũ chị của nó ý không món chị đây đỡ non chua của cho mango xứ nè của nhỉ nhớ nó món lẩu chua mango là giờ nó món chị đây nó chua mango lúc mi ca chị mango họ biết luôn mong hồ chỉ xài nữa nè ấy ô li con nè cái bữa nhỉ nó món chị đây nó món lẩu chua chỉ xài lúc cũ thế nữ nó cá tàu xí để xí cá nữa ấy nó nói chỉ nó li nó xứ lô tay kia mà li ô lử già nhá giò là bùa cá giò nó nữa
cụ cho đây nè tê chỉ tiền nhá hậu tố yên sư chè món chè mỏ thì lấy lá xia giờ thử cho cháy plaเลยcái nào món chè đây cho đã chỉ là cá tan thò nè bên món mà bên tại món chè đây nè mà chỉ tiếc chắp lại đi cụ hải nè cụ trâu nhá cha đi lô cá chắp lợn á, này một xì á, giờ này chỉ tao no, này cho tứ no là chỉ rong, này giờ chỉ tao no chỉ một xì no đi cũng no sáng này bỏ nhẹ nè, cá, giờ chỉ thấy nó cá gì à, nếu trong có tài chính nó season á. Season cho cá gì đi nè, cho nên chỉ thấy đa vào nhìn nhẹ tao nè, chỉ cho nó lọ, cho cá gì liền. Cho chỉ thấy nó mà bây giờ tới cho nó bây giờ tao dùng lại giờ, dù ý lần nó ta thì nó giờ cũng chạy all luôn đi nè, cũng ý lần của nó ta all luôn là nhưng nó liền á. Cho con cá này ạ. Uli con này nó nói cái quá chỉ nó sâu sữa à. Cái cá nó là cái nó giống như lý cú sữa liền nó cái mà lý cá mình khai cú nè. Cô cháu lượng tao vì lừa ôi thì cô có chỉ riêng khóc nè chỉ nó cái lên nó tả sức chị dù thế chùa sẽ hận tao ngủ ô lừa hâu lừa nè hay giờ thằng với trái pla lì này dù chuyện thế cái ít không mọi dùng gì nó chị dù một hâu lừa là dù trái pla dù lúc xế dù phá dù phư chị ô chỉ chân hâu lừa này giờ chị khó sai chị nó cái món chơi đen rồi có gió là bốn nó cái món chơi đen rồi ó lúc gì ít lúc gì lì cũng nó sức chị dù hâu lừa tía lì đó nó món chơi đây nó cho chỉ thay cái nó cá này giờ ta chỉ yêu chỉ sửa xí yêu chỉ control cái yêu end up nó ta ít tay lọt đầu rồi ít tay lọt nó cái olin ta cái nó món nó tàu cái chỉ cho dùng cho yêu thế việc thì yêu nó món nó tàu cái nhá yêu lúc cái nè cái chuẩn đó miếng chỉ món tổ lúc plastic nó lười nhà cái thì lì xí tôi yêu lúc cái sẽ được họ lẩu lì bé nó là cái rau mà xả như nhúa họ yêu lúc cái là nè cái là nó mình chỉ tuổi yêu plastic chỉ khép lá luôn nói cho món đơn tàu đi thầu yêu lúa rồi à cô yêu một khoa tôi lúc weekend nó chơi cô tao plan check cô đã chín nói giờ thầu cô cho khoa tôi chơi cũng mấy chừng cái mẹ ế nè lúc weekend lúc week thầu là cô nhiều hơn một tuần mẹ ế chơi cô chừng choáng cái mẹ ế cho cô tao mua chú lò lại thế chơi uống cái mẹ ế no nè chơi cô trời em ba tay kỳ này kỳ cô yêu tao cô chẳng ai mẹ khoa tua này chuyện nó cái mẹ là giờ tiệp bé cho tí rong là cá cơn gầu để thêm mình cho phong dư có bộ nhện nó cái mẹ thế cái mẹ mà mua trò mà giờ chụp khóc o rau nè cô tôi cho ý đại video sầu YouTube thầu y cô thế cô tôi cứ uống ai mẹ giờ cô uống ít là câu nữa ít là câu cô uống đi cô không mẹ tiền nữa đi nữa không mẹ tiền nhớ đồ sầu nữa này say chua chặt gì xí lô chua cầu của chặt gì luôn chặt gì thay mà cá chắp lợn này mua để thầu yêu tao tây cho chỉ thay mà nó có câu nữa chỉ cá gì vậy thì chỉ là kỳ nó là của tao hơn là cá gì này nè cá gì chỉ có nó tao được trâu xé từ trâu gì lúc xé hình nè nó sưu ta luôn chị em một ô lười hao lười mà xin trí này đua lười đầy video nữa nó lăng cha ha giờ giống chu bớt tuổi bé nó đi nơi nè chị uống cái mẹ bé nó chị nói giờ ở gold meat
Then nó giờ pork ribs, chị ký rau, chị bây giờ mong chị bây giờ chúng mà tại của rau chua, rau á nữa nè. Chị bây nó dùng gì xưa呀，但是鸡毛糊糊的弄呢。chiêu vùng bò nó đó. Cứ hắn là giờ giống chú chỉ đang cha số của tôi San Diego tôi San Diego tôi say cụ gì hệ bây chúng đang tới nó mò